Đấu trường Ben Ten. Ảnh Tuti để chia phe. Chọn 5 thẻ bài theo phe mình. Lật thẻ và so điểm. 1-0, 1-1, 2-1. Người thắng cuộc. Đây rồi. Tôi chọn siêu phàm. Mình sẽ tráo thẻ bài và chia 5 thẻ cho 2 đấu thủ cùng tính điểm. Thẻ siêu anh hùng là điểm cộng, thẻ phản diện là điểm trừ. Wow, tổng điểm là 300. Bất ngờ chưa? 980.